Alo. Ôi, đáng à. Tới bây giờ chồng mình sẽ phải lấy con riêng ta. Cái gì ta? Ôi, cá bồi. Cá bồi. Ừ. Tôi không biết cá bồi này nó tấu hài con. Chứ về con game này nó cơ bản là nó vui. Vui như thằng cha bút phét trong cái chuyện lời kể của ổng. Mà không nhận ổng bút phét kệ gì mà beauty the kid rồi các thứ giả tình đấy. Cứ con tin nhiều. Ôi, bắt đầu lại nha các anh em của tôi. Coi ngày So was the bastard you were after now riding with the cowboys? Roscoe Bob Bryant was his name. Oh. But no, this time it was a different bastard I was after. The aforementioned Mr. Ringo. And yes, he was working for Old Man Clown. Cái trò này không biết nó có việc hóa chưa ta. Rồi để tôi lên thử coi cái trò này. Juarez khóa chưa nhỉ? Hình như không biết. Thôi kệ đi, chung tiếp chơi đi thôi. Khoan, chúng ta đi đâu rồi? Để cho tôi hỏi giờ mình đi đâu giờ? Bạn hãy đi xây dựng câu chuyện của chính mình. Ở đây không đúng mà, chuyện này à. Cái đây à. Dũng đang chơi trò gì vậy chứ ta? Như ông đang chơi cái trò gì? Quên, ở kênh của mình tôi sẽ coi. Đi tấu hài, tôi biết tấu hài phải đặt chứ nghe kêu chuyện kể cha này kể chuyện ở đầu tàu lao vừa tàu lao đi nó làm thúc anh không gì vậy rồi tôi sẽ dùng tôi sẽ là lu cao bồi sao hai súng mà phải lu cao bồi chứ hai súng. I came upon them robbing a stagecoach, which wasn't surprising being they were such murderous thieves and bastards. The bandits wore red scarves, so I knew they worked for the old man. Over there! I did my best to help those poor passengers. Thấy không? Lu cao bồi nó phải như vậy chứ. Mà lu cao bồi thì cũng còn đèn ánh sáng rồi đúng không ta? Thằng nào ê chết bẻ tôi chạy nào đâu tôi thấy có một bốn người đó ở đâu rồi đây đây. Moments later, the attackers were dead, and I checked the stagecoach to see how many passengers were still breathing.
anh Trần nó phải là chục viên chứ nhờ. Anh Trần kiểu này có 6 viên. À đốt, chiếc xe hàng hả? Ý, cứu đi thôi nhà giàu à. It was then I wondered if the rocks weren't hiding more bandits. Was that all of them? Or did I just hit the rear guard? I quickly got my answer. They attacked from on high like Apaches often did. They would appear in great numbers from above and rain down lead on their hapless enemies' heads, making use of the high ground and whatever else they had. Yep, the Apaches always appeared out of nowhere, and there never seemed to be an end to them. Hold on, were you attacked by Apaches? What happened to the cowboys? Did I say they were Apaches? I said Clanton's cowboys attacked me, Apache style. I was in a pitched battle, but I was holding my own against an overwhelming enemy force. Rồi, lên này tôi lên để bắt thành mình vậy. Gì? Nào bắt tao hoài vậy? Được nhiều vậy? Mấy cái đậu xanh ngon má. Đậu nè. See, at the time, I was still pretty green, but often blundered in incredible situations. Không nhận đậu đen nó đen. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. Okay, I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. Ui cha mà ơi, tôi thua nước rồi. Mà xong mày nói nhiều quá. Bật thiệt á. Giờ làm sao đánh được cái đám này ra. Bắt thành chân đó, được. Đây, mấy thành trần hết đạn. Thầy câu cái này kiểu. Ôi, thì trần thấy hết. Đang thành trần với trần hết đạn. See, at the time, I was still pretty green, but often blundered in incredible situations. But I just kept shooting at anything I could see up in those damn rocks. I didn't see Ringo, but I knew he was with the cowboys. He and Roscoe Bob had done me a dreadful wrong, and I was determined to have my revenge. But to get to Ringo, I knew I'd have to fight my way past these other assholes first. Dạ nó nói vậy, tôi kịp nghe cái đoạn nó tào lao. Còn mày nè, thích thở một ông vào à. Hết hồn ổ vàng luôn. Để mày thẳng xuống đây. Rồi để hòn máu cái này. Kìa. Mày bắn tao à. Unfortunately, I was running out of ammo. Bây giờ tôi phải đi chạy. Another perfect example of my relative inexperience as a hunter of men. I immediately knew that a tactical retreat was called for, as my vengeful fury was much less impressive without the bullets to back it up. Và những cái anh không giận cái trò này tôi vừa chơi mà vừa cho anh em luôn vừa chơi vừa. Finally, they managed to corner me. Trapped as I was, the odds of my survival seemed pretty slim. Ghê chưa, né ghê chưa. Đường này bị đá chặt. Serendipity was on my side as I suddenly spotted a way out of my predicament. Tôi chạy hướng nào? Chạy, mẹ tấu hài ghê. Mình tàu lao tôi đã không. I ran ahead as if the devil himself was after me. Bullets were whizzing by my ears, but I wasn't about to roll over and die. I just kept running like there was no tomorrow.
because there wouldn't be. Bởi vì Clanton and his men nếu như caught cha up tên with me. và người đàn ông tuân As I was scurrying around those caves, I thought, what was I thinking? Going up against a gang like this. Mẹ thằng nào làm gì I just kept running, Dài à? not knowing Thôi where đừng the tiếp hell tục I chạy. was going. Không biết đâu, tất cả cái quái gì đâu chứ. Quái gì thì trước thì ai biết ông. Thì xin lỗi tôi không biết. Chạy mẹ đi. Chạy đến đi má. And that's when something miraculous Khi happened. tôi thấy Like manna from heaven, I found the desiccated remains of what looked like an Apache như warrior. một The chiến old binh weapon từ next to him supplied me with some Wow, much một needed viên đạn ammunition. That Masterson once told me it was more important to be lucky than good. bước đường And cột. he would know. Em bước đường cột. Phim gì đây? And imagine my surprise when I found a fistful of dynamite to go along with that ammo. Rồi để chém. Ok, nhóm 4 đây gì? Vũ khí. That stroke of good fortune evened the odds and bolstered my confidence. Rồi để It was time to turn the tables. Time for the prey to tới become giờ the để prey. cho thành giờ nào á? Time for the hunted to become the Tới giờ hunted. để tăng. Time. Bây All giờ right, Jesus, we get it. They were right where you wanted them. That's right, Jack. Bốn ném bờ đi, chả biết ném đâu. Nó đâu? Tụi em phải đi đường này đâu? I was done running. Và đó là And the old man's boys were not expecting that. No, sir. Sống lâu năm I came at them like a wild. và đó là My fury knew no bounds. Đài hai súng hơn hai tay đài nó tôi mệt học đặt tôi luôn bun trời vậy ghê mà nếu có trang trên YouTube tài hãy bên YouTube có lên không anh em tự nhiên trên cái để bay gì ta để gồm tôi đổi tên gồm tôi đổi mẹ tên lại nào ở điểm It was finally time for that old man to pay for his sins. Người anh bạn già của tôi nữa đó à đi ôi gì vậy phải đi mẹ Old Man Jordan lão già Old Man I yelled out at the top of my lungs, Jordan Clanton, I'm coming for you! A little stealth might have made more sense, to be perfectly honest. Because that old fool had a Gatling gun and enough bullets to last him till kingdom come.
but I knew I could not let that deter me. Mình không thấy cái vùng nào. Not if I was to find and kill Ringo. Thế như tôi I needed to get that old man off that gun. mẹ đạo vậy. Bắn cái đầu. Tiếp tục chạy cái đó. Mẹ kẹo tiền. Đi gì vậy? Giờ chơi đến đá luôn rồi. Phải không? Au máu bay ra chắp con đau rồi nó bắn gì sao đi thấy chỗ ổng rồi bắn sao đi trời. Bắn đá rớt bọt chết luôn. Tự nhiên nó cần cho ở đi nó bóng nó cần cho không mà nó bò đây đi cách đánh rồi cái này ta biết rồi. Con cho tôi dùng con đâu tầm hơn cái này cái máy đó cái không phải thời gian này cái đi lên rồi cái đó cứ đi lên từ cứ đi lên từ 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 cứ đi từ từ chú anh ông Momo tôi lỗi chút không từ từ anh bạn hả anh bạn à anh cứ từ từ anh không còn cái gì bây giờ hết em còn ở đây em còn chơi với anh lâu lắm nhá còn chơi lâu thì trời. Let me tell you, that was the longest uphill climb of my entire damn life. Bố mày làm được nhanh rồi đó. Well, one of the longest. There was that one time I was pursuing Frank James, Jesse James's brother. Jesse James? Perhaps we could talk about that one later. Now, where was I? Right. I had old man Clanton in my sights. Old man Clanton rồi. Ở ngoài ấy. Ngày nào này à? À, rồi bè. Anh bắn từ được không anh? Chứ anh hồi anh bắn từ đó thì bố nào chơi lại với anh. Hay càng gần nó càng nhanh. Rồi nó rớt mẹ mấy cái cây. Bun.
tôi chạy không không chạy một phép. Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. Rồi có vụ bóng bom nữa hả? Cái bản nào có vụ bóng bom? Show yourself. Ok, thấy được rồi, tao biết chỗ tôi đứng rồi. Bây giờ tao biết chỗ tao đứng luôn nè. Tao biết chỗ tao đứng. Tao biết chỗ tôi đứng. Ông kia rồi. Em kia bom mày ném bom hả? Ném bỏ bom trên nhau ta. Thôi gì đi. Tao nông nổ tao. Im lặng. Hắn không biết mình ở đây đâu. Để coi, giờ mình vô không mình xả thanh chân luôn đó. Sao nó vô lý vậy à? Ủa gan mà. Một lá camera đó. Cái này chưa kịp bắn luôn đó. Hoài à. Mới đứng vậy được 2 giây không chết quay luôn. Có được 2 giây tích. Đây là biết chỗ rồi đó. Bảy 75 tờ. Ta không biết là tôi làm thế nào. Vậy đó vậy. Cha nãy cho em gian rồi đó. Rồi mấy cái tụ cũng một bắt giống hơi quên. Đóng thành mấy thành viên rồi là kích nhát. Rồi tụi nó có tôi nè. Contraption damned to get. I don't know how you lived this long. Stop your hiding from me. Ta nó biết bạn đi ta. Goddamn boat. Where'd you get that? Làm cao. What a piece of crap. Chắc queo luôn rồi. Nó kỳ thế nhỉ? Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me.
hàng kệ, có hàng kệ, nó có hàng cả có hàng kệ ở đây. Let's see what Do I gotta reload again? Ôi, là trời. Là trời. Trời để coi. Đây thử chạy lên đây được không? Hey, let's see what you made up for. Không nói cả. I don't know how you lived this long. Why are you so afraid to face me, huh? Wait! Goddamn book! Oh, gotta reload! Look at you yellow belly hot sap sucker! What I ever do to you? Để bỏ lên gì? Trời. Where'd you get that? Không tới tròn. Hậu chưa? Hụt luôn hả? Nó hụt luôn hả trời? Trời nó bức tờ rồi. Chứ như là tàu từ trên em bom cái nòng này. Stop your hiding from me! Nó ném ngon hơn người ta. Nó ném hơn người ta. Oh, gotta reload! What I ever do to you? Đun. Why are you so afraid to face me, huh? Trong chạy hướng nào cũng vậy nè, chạy nằm cũng lên tới đây vậy đó. Where'd you get that? Damn contraption, damn the shit! You want stupid zombie! Đi. Lỗi tôi. Most everyone thought it was the Ruales who had come up against him in Guadalupe Canyon, but it was just me. Không kịp. Nó không kịp ra. Rồi, giờ nó một viên hết độc liền. Tại mà thằng không may nó tôi lên chết má đồng rồi đó. Mẹ mình lên chết máu rồi đó. Phải không sao chứ mẹ chưa lên chết máu nên chắc không biết bao nhiêu máu trên quay rồi. Hey, let's see what you made up for. What I ever do to you? Xe ngựa là được rồi. What a piece of crap! Stop your hiding from me! Mua thực tầng. I don't know how you live this long. Damn, I gotta reload.
kìa mình. Why are you so afraid to face me, huh? Tắt. Trời ơi, đi đâu dưới vậy? Damn contraption, damn the dick. Đó, rồi, giờ biết cái góc rồi. Giờ biết cái góc ném rồi. Quả này nha. Quả này chắc chắn phải thành công. Nhầm nút. Look at you, yellow belly hot sap sucker. Apparently, one of the cowboys made it out of there alive and told Ike and Billy Clanton that it wasn't a Mexican who took their father's life that day. They just assumed it was one of the Earps. And that little misunderstanding eventually led to that legendary gunfight at the OK Corral. Xong. Gì đây? Chết mấy lần rồi? 30 mấy chục lần hết sọt vài lần. Tôi sẽ nâng cấp cái gì đây? Không có đủ đồ, không có điểm skill mới kinh chứ cả thiệt luôn. Nó continue. Mấy tùy đấu hài bằng cách là giúp bạn trọng lòng. Nó kiểu như là giới thiệu về lập ôi không, nhưng mà bạn phải di dài gì nó phải di đây rồi đó. A few weeks after that dust up at the OK Corral, I was still after Johnny Ringo. I had tracked him and the cowboys to their hideout at a sawmill, and they were loaded for bear. Đâu đây? Trời mưa, giờ mình đi đâu đi? Thì thằng này mày làm ơn mày giờ mưa mày đừng đi đâu đó. Cái nhẹ. So what exactly did Johnny Ringo do to piss you off? Well, him and that other bastard. Roscoe Bob Bryant? This is Bob Bryant. Yep. They both deserve to die, and I promise I'll tell you why. But first, I need to tell you about the Cowboys' new boss, Curly Bill Brocious. Get ready, boys. Mày bắn nguyên thành trận mặt luôn rồi. Để tính ra cầm hai súng nó cũng không có lại mấy. Ấy cái thằng nào hết luôn chung đi luôn. Show yourself, coward. Curly Bill took charge of the Cowboys upon the old man's demise, and after that gunfight at the OK Corral, the Clantons wanted revenge. Thấy lô anh. đứng thấy lô anh cái. Một miền biển Tây đúng không? Miền biển Tây sức mạnh vui vọng và sức mạnh gọi là ba thằng trận hụt hết. Bắn nguyên cây hụt hết một cây. Tao bắn nguyên một cây cho đã một không cây. Lại mày ngồi mày bắn hụt hết rồi thì làm gì mày ngồi mày chơi. Được thêm mấy thằng nữa rồi.
vậy thấy nó bắn tới bên là vui lắm. So they murdered Morgan Earp and grievously Ui, wounded trời his bắn older không thấy brother luôn kìa, Virgil. ghê không? Bắn không thường thấy luôn kìa. Anh em thấy gì không? Ê, dùng cho bè rồi. Giờ thằng nào bắn? Trời, chung nhiều thằng quá, thời tôi cái né. Phải cấp cái đá. Đùng quá thằng nào. Giống cái bắn cái bên mình. Và để tôi xa lại chút rồi. Tôi không gớp súng chứ. Thôi. Đấy, đến có bao một bánh lượng. Không dính nào á. Còn chờ vài viên lại nhé, mày đừng có. Ôi, hên quá. Còn một viên cuối cùng mới nằm viên không bắn hết mẹ. Mà hết mẹ đạn luôn rồi. Wyatt and Doc went on what became known as the Vendetta Ride, hunting those outlaws down. Một hit đi luôn. Đây là chưa? Kênh kênh để coi. Mắc kênh kênh. Với chung là nhắm nó phải cao hơn. Là kiên trong combat nè. Lần này cho nhắm. So when I showed up, that's who they thought I was. Catch him in the crossfire! Người ở đâu? Hit him from the side! Just shoot the son of a bitch! Ây, hết đạn rồi. Ủa, đó một kill. Không. Nổ. Nào chết ông trời. Mày đâu? Mày đi đâu? Mày hả? Mày nấp kiểu đó thì tao thấy chắc rồi. Tôi đi được kit. Tôi không hiểu sao là tôi được kit thì tôi cũng đúng rồi. Còn nói chung là ai muốn hiểu rõ hơn thì có thể lên coi ở Kamen Rider ta. Gót cũng được. Rider gót cái gì vậy? There were killers around every corner, all wearing red bandanas. That's how the cowboys identified each other. And I was beginning to wish I had one myself. Phải tự mình làm. Hay. Trong tôi không giàu bắn súng, tôi chỉ có chơi trò chạy thôi nè. Anh bạn ơi, anh bạn từ bạn chúng ta từ nói chuyện nhé anh bạn. Anh bạn à, đi nữa thì But I wasn't about to let Ringo walk away unscathed, and that's what moved me forward. They say that Ringo was infernally fast. Đơn giản không? I hardly saw anyone faster, boy. Certainly not Wyatt Earp. That man was all hat and no cap. Ui, thấy không? Đứng ra, bắn mẹ. Thằng nào? Put some holes
Herb wasn't much of a match for tự him, nhiên mình nấp dậy but Doc Holliday might have. bậy rồi. Đây bậy vậy. That lunger should have kept his nose out of it. They never charged anyone for the murder of Morgan Earp. Ui trời. Con mạch tiếng có lớn không? Tiếng Việt có lớn hơn không? Lớn không? But everybody knew that Curly shot him in the back. Dạ. That was common knowledge. Có thằng chết nữa. Yeah, maybe so. But Ringo had nothing to do with it. He was just being loyal to a friend. Is that what you call it? Being loyal. Well, to get to that loyal friend, I had to pass by some buzzsaws as big as a man. Phải bỏ qua chuyện này đâu. Tôi chừng đọc luôn. Ok. Đó. Các bạn à, các bạn đâu hết rồi? Alo, các bạn à, các bạn còn ở đây không? Cái gì vậy? Excuse me, sir. I have a question. What's that, cái gì vậy? After old man Clinton died, Old man chết. why didn't his son take over the Cowboys? Không có anh nên làm Because Ike Clanton was dumber than a box of rocks and a yellow-bellied to boot. Má tự đâu ra hai thằng bay vô. Tự nhiên đang hỏi coi cho đi. Mua cái thò. Bây giờ rồi tự nhiên cũng chưa quy thôi. Đây chỗ này. Now, where was I? Taking down the entire cowboy gang single-handed. Indeed I was, Jack. Bên trong đấy, đó là tôi đấy. Trong kêu không nhắm nó xả hơn nên bắt lên cây hết. Ui trời ơi, dính vô lưng. Đó. Though it wasn't easy, as those boys had good cover. Thằng kia mày đứng nhắm mắt à? Này nữa mày đứng đây làm gì? Em bóng của đây. Em bảo bóng liền ở đó đi từng. Từ từ má Nguyễn bánh cười dữ vậy. Được đồ, lấy được đồ tiền, lấy được gì ta? Nói chung là mình có được đồ. Coi từ từ. Ôi ơi, quên sao chết boy rồi, nói tới cái chết boy. Cái chết boy nãy giờ nữa. Đó, đây rồi, đâu? Vậy mày đâu? Nào mà nói. Lui.
mày thì Chiến nè, chết mày à. Tự nhiên cầm kiên à? Ok, mày cứ cầm kiên không máy, không ném mày không ném máy trong mày là mày câu 10 đời nhà mày sợ gì? Dạ. I'm sick of dealing with you. There were carts everywhere, piles of lumber, and God knows what else for people to hide behind. That really was one hell of a sawmill. Quite an impressive operation. Rồi thực hành thì tôi nghĩ là nó sẽ offline rồi. Tôi nghĩ là nó sẽ offline chứ không có thể online. Khó online. Hành nó khó online chỉ có trừ những cái môn mà giờ ít mà đụng chạm á. Khi là nghiên cứu rồi chuyên luật á thì có lẽ là gì ạ? Gì ạ? Đi. Hoài bắn tỉ. Con này chỉ chơi 1-3 thôi, không chơi 2 đâu. Một là cầm 2 súng 2 cầm. And where was Curly Bill? Did you see him? I'm about to get to that, Ben. Patience. I'm painting a picture here. There was this beautiful waterfall and a crystal clear stream that led to a verdant valley that was truly... Consider your picture painted. What happened next? Well, finally the bastards that were still alive made a last stand. Cái này không còn cầm này. Đây mới cầm 3. Hai kia là 1 cầm này. Thôi, tôi cầm 2 súng tôi nhầm. Anh da đen 2 tay 3 súng. Anh da đen 2 tay 3 súng. Không quên nó phải anh da đen không? Quên là cao bộ 2 súng không? Quay quay cái đồ này. Curly Bill, Johnny Ringo, and his compadres took off into the lumber yard, and I followed after. Và tôi theo cà phê là phía sau. Vậy. Ôi. Ê. Tôi trốn rồi. Vì thôi Curly Bill. Are you saying they ran? Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open. Time to dance with the devil. Kill that annoying son of a bitch. Phải kêu tụi mình. Hope you make your peace, brother. Phải kêu tụi mình chứ. Phải là kêu tụi mình. Nó bóng đại nó trời. Bóng đại nó trời. Chơi ai chơi mày. Trong gì đó Marada. Đúng rồi. Nhớ Marada trong. Bộ năm tuổi. Gì 5 căn thôi người chơi ai chơi giờ ta sẽ chơi lại quýnh ra 5 cái con thân ra nó quýnh 1 5 cái con thân ra quýnh. Thanh niên này đang chém gió chừng mấy cái chuyện gọi là cái chuyện mà không biết có thiệt hay không là ồn giết cái hợp đấy thôi mọi người. Một không nói chung là đây nè có thể là đâu mấy người này có thể là
là một nhân vật cao bồi thôi, cái gì cũng tay mà cao bồi cái chạy trước một tí thôi nó đưa ra đâu ta What are you, yellow? ở đâu vậy đó Kill you! Shit! No one kills Curly Bill! không ai giết được cơ được. This ain't my day to die! Ai không phải bí yêu Come out, wherever you are! Had enough? ôi trời ơi là trời là làm lại từ đầu luôn trời. Are you saying they ran? Ta nói gì Cowardice was not in Ringo nor Curly Bill's nature. No, sir. I never said they were running scared. They just wanted me out in the open. Time to dance with the devil! Đây rồi anh từ từ anh ơi, em xin lỗi em tới nhập chỗ này là biến anh đang cần giết bi view trong đây là chiến rất công bằng nha, phải chỗ làm đánh trong nhà của nó. Kill you like I killed Morgan! Procius gave me no choice but to take his life, but Ringo was nowhere to be found. Đã bất kỳ nơi nào đó, ở mọi nơi. I knew you didn't kill Ringo, because he was found dead in a different location altogether. To this day, his killer is still unknown. Indeed.
Took me a few months before I finally tracked his ass to West Turkey Creek Canyon. Cái miền cây đây, miền Tây Tuken, Đông Tuken chứ. Sao nó tào lao dữ vậy? Trời ơi, đây một thanh niên nào khác à? Johnny Johnny. It's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. Mẹ, tự nhiên thôi chuột nó hơi khó, tại vì chỗ đâu có chơi trật tự rồi tụi mình. It's incredible, sir. I always thought that Doc Holliday was the one that killed him. Sorry I had to ruin the legend for you, boy. But the legend ain't always true. Doc Holliday had nothing to do with the death of Johnny Ringo. Đừng cái món ngựa này có 1/4 chứ không phải chạy. Thôi không sao. Cái này là thời gian lâu hơn, thời gian ngắn hơn, thời gian hồi đạn hơn. Đây là gây cái này đi để không dùng dùng là tôi nghĩ thì tôi lên này. Ok, tiếp tục nào. I was paid a healthy bounty for Ringo and Curly Bill, and realized there was real money to be made. That's why I went after Henry Plummer. Sau đó là phải là người tiếp theo là Henry, cấp tờ thứ 3. Wasn't he the sheriff who augmented his income by shaking down miners and robbing gold shipments? That's the one. Oh yeah, I remember him. He ran that gang of thieving outlaws called the Innocents. So it's true that you went toe-to-toe with him? Indeed I did, son. Indeed I did. Một bọn. Nói chung là chúng ta phải tới tiếp tục câu chuyện về một người lạng khách giết Ringo lần đầu tiên ở đó rồi. Là mệt quá. Chả ai đâu muốn nói gì đâu mệt. Bây giờ nhiệm vụ lần này chính là tôi chỉ có người trẻ có tên là Ringo. Một khoảnh tôi coi cái tự nhiên nó như thế nào vậy. Tiền trong game này dự đoán trong đây nhiêu tiền. Tôi cược là tôi cược là tới 2k 2.500. I knew I needed resources if I was going to track down Roscoe Bob Bryant. And hunting Plummer looked like a good way to get rich quick. As the local vigilantes exposed him as the leader of the bandits and put a generous price on his head. Plummer rallied his gang to plunder one last gold mine before making their escape, and that's where I thought I'd find him. Bắn nhau, có thiệt. Nó cứ bắn nhau liên tục, nó không có cái gì nữa, không có cái gì gọi là nhiệm vụ cho vui rồi. Tương tác chỉ là trong hầu hết chúng ta chỉ bắn thôi á. It makes me nervous standing so close to all these goddamn barrels of gunpowder. Why would you be nervous? No one has the cojones to come after us. As long as you don't light up a cigar, we're fine. Besides, George is up there on the rocks with that rifle of his. Nothing gets past him. Tạm ổn.
As my late father pointed out to me more than once, God made men, but Samuel Colt made them equal. Ôi, đằng nào bắn hút này. À đây, trên đây. Trò này thánh giá không hay rồi chỗ đó đó. Nó bắn chỉ có là chúng ta đi tới bắn nhau hoài, nó hơi bị nhàm. Đấu nòng hay là thợ săn? Thợ săn lên trên này. Ta vô cái khu mỏ này à? À không. Ây gà. Đi mày. I knew that dynamite wasn't mine, so I decided the polite thing would be to return it. Hoài quả lựu đạn. Cái thời này gọi là mình. It was the biggest gold rush since Sutter's Mill in '48. Unfortunately, prospectors weren't the only ones drawn to those riches. Cái này thời này gọi là There were thieves and killers, robbing travelers and hijacking gold shipments. I'm putting you down. Like those that ran with Plummer. Some were just regular folks I knew from town, drawn by greed and easy pickings. Charlie Crow, the blacksmith. James, who worked in the stable. Sam and Jeremiah Barber, the butcher's sons. Ordinary citizens who lived a double life. Stealing and thieving and murdering their neighbors. Ơi là trời. Ai, thiệt luôn chứ. Chả biết nói gì luôn mà thật là đẹp bài con quay. Lại chết. Chết lần thứ mấy tôi không biết. Bây giờ mình xài đây là một cái mỏ khai thác đá. Một cái mỏ. Mày né mà. Ui trời, vậy cũng chết thằng được nè. Quỳ đây. Ôi ơi. Drop you down a mine shaft. Bắn bể đứt. Không sao, rớt đến đó không sao. Chuyện khoan bên này thôi. Chúng ta đã thấy được cái gì đây. Do you know who we are? Of course, the rest were veterans of the Civil War. Stone cold killers trained on the bloody fields of Shiloh and Antietam. Dangerous, desperate individuals.
Plummer had a lot of men on his payroll. A hell of a lot. That son of a bitch pretended to protect the public with one hand while stealing them blind with the other. He set up a defensive perimeter which I had no idea how to breach. Anh từ từ quay mày đang nói cái gì? Nên tôi cũng đã hiểu rồi, nói cái quần què gì. Đây là cái Put that moron out of his misery. I was outnumbered and in way over my head, but I was too damn stubborn and stupid to realize it. They must have thought I was touched, or had some kind of death wish, seeing as there were barrels of gunpowder everywhere. One stray bullet, one stray spark, and I'd be blown to hell and gone. Did I have any second thoughts about what I was doing? No. Như vậy tôi không biết tôi làm gì nhưng mà chắc tôi sẽ làm gì. I thought I was some kind of hero. You can ride, but you can't hide. Một hero. Anh làm em giật mình nha. Em không biết anh ở đâu chứ anh làm em hơi giật mình. Đi lên nó tự lên đó chứ gì đâu. Ồ mà có dễ. I finally made it past and headed on to meet my destiny. Đó là mọi thứ mà gì định mệnh của tôi. Phải. But first, I had something I needed to figure out. Này đẩy được không? Đẩy được không? Quên chỗ này sao đẩy được? I had a few ideas on how to get into that mine, but once I made my decision, I knew there was no turning back. So my first thought was to enter the nearest mine portal. I saw an entrance. Made sense. It was the quickest way in, but that also made it more dangerous, as there would undoubtedly be enemy pickets posted along the way. Đây là ý tưởng nha, nói chung là cha này có ý tưởng á. Cái nó sẽ như vậy mà thực hành. Now you're really pissing me off. Ê, mày làm gì mà đứng trên đó vậy? Ổn, tay tôi không có dùng nhấp. Tôi dùng nhấp tôi quen à. Tôi dùng nhấp tôi quen hơn. Besides, once you enter a mine like that, it's easy to get all turned around. And that confusing maze of corridors wouldn't even be the worst of it. Mà dạo này á, người ta cũng thấy. Some of those shafts could be as deep as hell. Toàn là gì ta? Gì ta? Toàn là Way of Kingdom rồi gì? Cái gì? Anh làm sao? Mấy triệu điểm không? Không phải làm gì à? Single stumble or misstep can easily end in a deadly plunge to oblivion. You ain't beefing me. Thế mình làm như vậy. Nghĩ qua chắc rồi. Quick reflexes often make up for a lack of common sense.
Luckily, I was never one to be easily bushwhacked. Không một điều I would just ta need to be may careful mắn. not to blow myself to kingdom come. Họ ta hay luôn. With all that gunpowder and dynamite everywhere, a body has to know what he's shooting at. Gì đây? Mày làm gì mày chạy đâu? One wrong bullet could have turned that mine into a dad-blasted tomb. Ê mẹ chạy! Tự nhiên nấp! Thiệt tình luôn á, tự nhiên người ta chạy đánh nổ bom trong cái hầm. Mà ông ta đi điên rồi đi đâu? Ông đi điên rồi, tự nhiên đi. I freely admit my plan of attack was not just moronic, but clearly insane. Ây da. It's a good thing that I abandoned that ridiculous plan before I even tried it. Instead, I spotted a ladder Đó là lý way into the mine from the opposite side. Đó là gì? Đầu tiên để hướng này chúng ta sẽ bị như vậy. Thì mày ngồi mày lý thuyết, rồi mày ngồi mày chơi lý thuyết cho đã, không mày cho tao dám thực hành kiểu gì. Không phải ngồi luôn chứ. It was a long way around, but that approach seemed more sensible at the time. Không rồi mình làm xong. Of course, being I had a problem with heights, that scaffolding scared the bejesus out of me. Climbing down that ladder required some caution, because even though I had a younger man's reflexes, no man can dodge a damn bullet while climbing down a rickety ladder. I needed to make a leap of faith. I was determined not to give up, however. As Sheriff Plummer seemed quite the despicable character. When the vigilantes discovered what the sheriff was up to, people were outraged. Ê, gì à? Khoan cho tôi hỏi cái chuyện gì vừa xảy ra ngay chỗ đó vậy? Tôi không biết gì luôn. Không kịp nhìn luôn. That 10,000 they put on his head would go a long way to helping me find old Bob. And I had made it my mission to settle that score come hell or high water. Show your... Đâu? Trò này nó vui mà tôi không nghe cao chỗ là nó không có, nó chỉ là bắt mình đi tới nhiệm vụ này. Được phim mà cũng hay này, game này cũng nó hay, nhưng mà anh đâu mình tự do cái kiểu gì đó. But first, I would have to make a choice. Không kiểu là nó take the elevator or climb the ladder. Mình làm gì rồi chốt với dụng cụ cái tài chết rồi đi cái kiểu mình thể hiện tấu hài. I picked the more convenient and more dangerous route. Anh thấy tấu hài đẹp mà, nghe lý thuyết hay lắm. Rồi thì tôi đi coi những thứ đưa cái này. Mới cầm cái nước chưa cầm cái nước chưa kịp uống nữa rồi ngồi hai thằng còn cứ đầu luôn kêu ai phải dừng lại đi đâu đó. Dạ thưa mấy anh, em không đi đâu hết á, em chỉ đi ra giết mấy anh thôi à, em không có đi đâu em đi đánh. Plummer was a mad dog killer, and the people of Nevada City deserved better. Ê, mày làm kiểu gì à? Phải. Và bắn nổ được cái mưa. Right, well, he was the sheriff of both places one time or another, but that's neither here nor there. Có tên hồn thời gian nhưng mà tao sống ở đó. Tao.
lại bị ném bom. Chẳng lẽ giờ mình ném lại tụi nó? Trời, phải tính ra trình độ ném bom, ném The point was, taking him down would save a lot of lives, including my own. Cái này mà té cái là tôi lấy đời. Trong đấu trường. À, đấu trường. Thích tôi gặp thì đấu trường Alien gì ta? Arena ném gạch. And me. This is gonna hurt. This day is gonna get worse and worse for you. Ain't it? Henry Plummer was clearly unhinged, and I could see right away that this was going to take some doing. Tự nhiên né vô cái ngay cái sọ luôn á, nói chung là ngay cái sọ luôn á. Gonna blow you into next week, boy. Show off. I'm going medieval on your ass. They're gonna need a dustpan to pick you up. No blood money for you today. I need some help here. Come on, boys. Take this cocksucker out. Cầm cái đứa đệ là nó bắn tụi. Bắn éo nó rồi trên. Chơi đẹp. Nó chơi đẹp thì nó bắn không lại đâu, nó kêu mấy thằng đệ bắn hộ. Không phải liền. Ô mày chơi như vậy? Ai chơi lại mày? Lại né sai chỗ nữa. Sao trời?
sao chơi trời. God damn it! I need some help here! Come on, boys! Take this cocksucker out! I'm gonna make you pay for that! You better hide! They're gonna bury you in a million pieces! This is gonna hurt! You can shoot, but can you aim? Run! No blood money for you today! This cocksucker is smarter than he looks! I'm going all medieval on your ass! Bet you can't do it again! I can shoot too! What incarnation of bull you into next week? I do not deserve to die like this! Pick you up! Pissing me off! See what it gets you! What do you think you're doing? You've killed a lot of good men! You ain't taking me! Catch this, you son of a bitch! Why don't you just join the circus? No blood money for you today! Jumping my ass! Nó chơi độ khó nó cao đấy giờ. Gonna blow you Mày đánh chỗ nào cũng đánh next cái week, chỗ. boy! Đánh chỗ nào cũng đánh cái chỗ gì mà ngồi. You can shoot, but can you aim? Yeah, đồ So that's how Henry Plummer died. gì đâu. Him and his crew were worth their weight in gold. Trời And đất now, mệt gì đâu đó. I was Giờ- officially bây giờ a tôi bounty phải- hunter. nó bắn nó mệt gì đâu quá trời ơi là trời. Tôi không quỷ luôn á. Thật tôi không hiểu nổi tại sao cái thằng chính nó ngồi nó chơi một cái. Nó chơi cái vị trí rồi là tôi gọi nó thử tác luôn. Thử tác chơi. Mày nấp mày chơi cái nó đứng ở trong lồng kính luôn á. Gọi là lồng kính luôn á. So, did you finally go after that Bob fella? Billboard đi dễ lốt. Well, I heard word he was in Kansas with John Wesley Hardin. So that's where I went. Where in Kansas? Abilene. Why do you ask, Ben? No reason. Was Hardin as fast as Ringo? Ringo was fast, but John Wesley was as fast as the devil himself. Okay. Okay. Hell, he killed his first man at 15. From that day forward, he had a price on his head and wouldn't back down for nobody, not even Wild Bill Hickok himself. Gì Billy nữa. Ok, tiếp tục nào. I dodged death many a time, and that night in Abilene was no different. Ê, tao chưa kịp vô cái bàn, đặt tay vô bàn phím, tao vừa mới cầm ly.
I was there with the intention of finding that bastard Bob and collecting the bounty on John Wesley. Làm gì mà đem hơn tươi khắc đi vô đây ném bị lại. Mệt. Còn trên 6 được gì? Đi bắn bắn. Đi hành bắn. I thought the Texas Rangers got hard. Yeah, that's what they want you to believe. Trong một cái máy khó trời. God damn him! Đây cái màn này công nhận nó khó thật. Tông này trò này nó ngoài ra nó chơi cho chơi giải đố không bắt hoài cái này không có hay. Game mà bắt vậy thì It was cold in a witch's tit and a brass bra that night as I fought my way past his loyal compadres. nhưng mà vậy mà trời cái đường dẫn này có hay như bạn để khi mình chỉ có tới cái chỗ này quá chứ gì thật gì thôi chứ gì gọi là gì lạ đó hay là một cái tương tác gì đó vui vui hay là nghe mấy nhà cha này cái chuyện này thì ra cái vui mắc cười thì đó bạn đi ra khỏi vùng to lên mày biết đâu vô đây thì vô. To the very same saloon we're sitting in today. Look around and imagine this place painted in blood. Hardin was waiting for me. Bức tranh bị tài lực Wait, I'm jumping the gun here. Let me back up and give you some background on this sumbitch. He deserves that much. Don't you think so, Ben? John Wesley Hardin was a killer. By the end, he confessed to taking the lives of 42 men, fathers and husbands, brothers and sons, men with families who cared about them. He was a bona fide folk hero by then, and had amassed a gang of armed miscreants and other assorted thugs. He and his men set up camp outside of town, and I was hoping Bob was among them. God damn it! Shoot that son of a bitch! God damn him! They didn't ask why I was there. They knew. As most of them were wanted as well. I figured Hardin was here somewhere, but to get to him, I'd have to get past his gun hands. That was easier said than done, as most of them were as foolish and full of bravado as I was. Giờ này đi vui mà nó quá. Có cái gameplay nó nhiều đâu, nó cái thời gian bắn. Chỉ nói chuyện được.
I had to spill a lot of blood to find out Hardin wasn't in that camp. He was carousing in town with his closest friends. Hardin's boys apparently didn't want me to reach the Bull's Head. Some were hightailing it into town to inform their jefe of my unwelcomed presence. Gì thì các bạn là nó không phù hợp vào ai với ai cũng chơi được thì không để thôi phải không dùng chơi thôi có tôi thấy là không chơi nói đi ship đồ anh shipper anh shipper giải cứu thế giới. Let the boys know we got another law dog. Thì đó tất cả chỉ là một đi ship hàng thôi. Mà cái vụ mà cái nhiều người chính hay gì ở ngoài mình có đi gì đi ship hàng. Mà nó lên thì có việc là bắt đầu nói chung mình phải còn một cái tham. I wondered if Bob was among them. Thấy boss nếu như hắn là gì? Mày ngồi bắn tao hơi bị lâu rồi đó nha. And I steeled myself for the fight ahead. For as good as I was, deep down I wondered if John Wesley wasn't just a little bit better. Nếu như đó là việc tốt, là cái sự lựa chọn tốt nhất. Giờ này nó mệt thiệt á. Mệt là bạn lúc nào mà. Before I could test my mettle against Hardin, however, I would first need to dispatch his cadre of hired killers. Most of these degenerates were beyond redemption, but John Wesley might have been a different story. Trời ơi là trời. Mệt mỏi thiệt, cái trò này nó không có cái gì, chỉ nó không cho mình nhiều thời gian nghỉ ngơi, nó chỉ là dạng như là đi đánh đi cứ tới là bắn, cứ tới là bắn kiểu vậy á. Bắn hoa I didn't learn until later that that night was in fact his birthday celebration. Mẹ nó ngồi đi bắn pháo bông. Tết Tết nó đã qua lâu rồi, sao mấy anh cha bắn pháo bông chả hiểu nó bắn pháo bông dùng chắc không có thằng nào rảnh như tôi không.
I think I already mentioned that I found Hardin in this very saloon. Suffice it to say, nobody there was happy to see me. Ơi, trời ơi, nó bắn dồn dập quá. Trời ơi là trời, nó bắn dồn dập quá. That's right. Run! I felt a certain hostility. You just met your match. I can kill you with either hand. Hide, you dilly-livered son of a bitch. You ain't beating me, boy. Nó đông quá, mình đâu. Tại sao mình phải là một chấp hết ta? Đúng là trên thanh niên cao bồi phiên bản gọi là bản thể hiện một mình ta chấp hết. Suffice it to say, nobody there was happy to see me. Trong một là mình chỉ làm cái thằng trên tàu. Người biết là người không thể mà ngươi không thể chứ nhỉ? Nó là không thể chứ mình là có thể chứ. Disappointed that neither Bob nor John Wesley were among the dead. But that was short-lived, as a moment later I was facing down the fastest gun in the West. Thầy ở miền viễn Tây này. Đây, và công ty đó mình sẽ đánh hết đầu. I felt a bolt of adrenaline.
Or maybe that was fear. Này nó bắn bạn ấy cho mày đi. He was well known for his tricks, and I knew I'd need my own if I was ever to defeat him. Thôi nói chung ai động cái đạn ở đây chứ. Tôi không đập cái đạn nó luôn. Tập trung focus thằng này. No, wait! He didn't hit me then. I'm sure of it. Tôi chắc chắn điều đó. Nó rồi, tôi chắc chắn điều đó. Nấy không hề bắn luôn như vậy, không thể là mọi chuyện như vậy. Đời. That man was faster than greased lightning. But being inebriated as he was, he didn't count his shots. And now, he was at my mercy. So he didn't die? No, I sent him to prison. Years later, after he was free, some restless avenger took his life. Shot him in the back of the saloon, just like this one. Anybody up for another beer? Ben? Gì à? Kiểu éo gì trời? Tao trong đàn bố mày, đàn Joe, what the fuck can you shit rồi? Thiệt luôn chứ. Ơi, mệt thiệt á. Mệt cái thằng cha này mà đã. Có thể rất nên tiếp tục không ta? Tôi hơi mệt cái thằng cha này đó. Chờ tôi chút. Revenge is a dish. Cảm ơn về từ khoan chờ tôi chút. Quên cái Discord này. Thiệt tình luôn. I remember once I was after this renegade Apache, Grey Wolf. Strangely enough, revenge was also his primary motivation. Mai thứ ba, nói chung là hôm nay chắc có nhiều người đó. Đi chơi Halloween, đi chơi nè. Chơi trò đi chơi Valentine cũng nhiều nữa. Tôi thì đó đi chơi Valentine không có quan tâm Valentine nào cái con mà quay đây 13 quay đây á, thì tôi đợi nào tới. A bounty was put on Grey Wolf's head, and that's how I came to hunt him in the mountains. Mountains so high they tickled the nether regions of heaven. Thời gian sau tới. Grey Wolf was a Chiricahua Apache medicine man who had led a war party in revenge for a massacre against his people. The U.S. Army had attacked his tribe during his daughter's sacred sunrise ceremony, and the slaughter was unspeakable. I understood his anger, as there's nothing more traumatic than seeing those you love die in a cruel and painful death. Tôi đi chỉnh âm thanh chứ ta. Tôi cảm giác cái âm thanh nó cứ to rồi dữ. Cảm giác âm thanh nó to thì cứ lúc nào tôi nhìn cái. Right from the beginning, I couldn't shake the feeling that Grey Wolf was watching my every move. He led a band of young Apache warriors who wanted retribution and were more than willing to die for him. Chúng ta phải về một chiến binh. Rất là phật chút. They saw me before I saw them. Ta thấy
thiếu gì. They saw me before I saw them. Crossed my mind that maybe this wasn't such a good idea. But now that the shooting had started, there was no backing down. Trời ơi, rồi xong cái cái không lòng tôi bên này. Oh yeah! It was rugged country, the winter home of the Chiricahuas, and that's why they had retreated there. đi từ từ lên cái trò này có gì thúc nó như con rất gì trên này nó có một khoảng thời gian thư giãn mà mình đi đâu đó I admit to having some regrets about going after them the way I did. But then again, I got a lot of them. Nhiều game nó hay á, mà nó cứ dùng kiểu dùng cái này khó chịu. Em cho biết là điệu. Nữa có là gì để lao.
nó cầm dao nó chém tôi à. Còn sắp bị đó. Để nâng cấp skill nữa này. Nhiều nó là hoài. Okay, Did you find Grey Wolf? Not at that moment, but I did find the entrance to their hideout. Mà tôi đây kia. Tụi nó nhắm gì vậy? Kinh vậy. Còn A deep crevice that led to a deeper cave. Yeah, but it's not out of bravery so much as pure, angry cussing. Tại sao? Tại vì Việt Nam mình chưa đánh du kích nó phải tại sao? Vì cái địa Việt Nam chỉ có người Việt mình biết thôi chứ đâu có ai biết hết á. Giờ chỉ có người biết thôi chứ không ai, đâu có người nào biết, đâu có là ai biết ở đâu. Rồi thứ hai nữa là Mỹ á, một kính Mỹ nữa mấy ký, mà Việt Nam mà cái chỗ mà tài mà tình đầy các kiểu mình ngon may mấy ký nữa chứ chừng một vài đứa nó nghĩ mẹ là mẹ nó hơi đâu còn lúc mà đi bắn. Cái này là chút chân. Nói chung là mệt quá trời. Đúng rồi đó. Ôi trời đi hay mà bắn đi hoài đó bà. Mệt thì đó. Thôi tạm thời chơi vậy thôi nha. Mệt rồi. Thiệt. Mệt quá mà đó. Thôi nha, bye bye anh em nha. Nhớ follow tôi nha. Trong kênh cái cho đăng ký tên hay là thôi tôi chơi tiếp chút đi. Đợi giấy tờ để tôi chơi tiếp chút nữa. Ôi đừng hay nói gì hết nha.
Ê chứ thì không tay thì không được. Hoài có cái chỗ đơn giản ở ngoài cũng cay. See, back then, I had a stubborn streak a mile wide, and I wasn't about to back down. So it was like pitch black in there? Actually, it was pretty well lit, as they had torches on the walls. Thầy bức tường đi nha. Trời ơi, vậy không quá. Với what này là ai ta? How big was his cave? Big as hell, Ben. Chiricahua had hid out there during the Indian Wars. Chơi hết màn đi rồi đó. They thought it was haunted with the ghosts of those murdered by the horse soldiers. The cave was haunted with dead Indian ghosts? Đó là chết gì? To be honest, I was more concerned with the live ones than the dead ones. Làm lại. Cố tình để làm lại đi. Cố tình để làm lại cái này. Là liên tục cái làm lại cái hơn phải đi. Oh, I had to get out of there. Those girls never shut up. Both of them nagging at me all the time. Drove me half crazy. Haven't seen them since. No, I mean, what happened with Grey Wolf? Oh, well, I pursued him into the cave of death. I came upon this flooded grotto, and that's when I saw him. He came to me unarmed and unafraid. His voice echoed in the shadows, and I sensed he meant me no harm. You carry great darkness in your heart, and if you do not release it, it will claim your soul. The sound of his voice put some kind of ancient Indian spell on me. As his story unfolded in my mind. Chúng ta chơi đến đây thôi nha. Mua mặt rồi đó. Anh đi nào mấy lần rồi đó. Thành cái con game tôi cũng không hiểu nổi nó ngồi. Nó cho mình chạy vòng vòng, cho đá vòng vòng á. Đuối rồi. Để nha. Mấy cái clip này mấy chúng ta chơi cái trò này nhé. Tạm thời thì tạm ngưng. Bye bye. Lần này ngưng thiệt chứ không phải là nãy ngưng là ngưng nó giả thôi, giờ là ngưng thiệt ha. Mọi người có thể cho tôi một follow, một like khi ghé vào đây nhé. Everyone follow my channel and subscribe my YouTube channel